Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập 56, trong lúc hai đôi bạn trẻ đang mặn nồng thì ở trong thức hải của Mục Trần, thanh âm của Cửu U đã vang lên nói cô ta chuẩn bị vượt lôi kiếp. Nghe được thanh âm này, trong mê man, Mục Trần cũng sực tỉnh, nhìn thấy người con gái mình yêu trước mắt, anh ấy khẽ ôm lấy nàng. Sau đó, hai người mới ngồi dậy. Tiếp theo, Mục Trần cũng nói với Lạc Ly mình có việc cần phải làm ngay bây giờ. Nghe vậy, Lạc Ly gật đầu, cứ thế hai người rời khỏi căn phòng nhỏ. Rời căn phòng, Mục Trần lập tức phóng người về phương xa. Vừa di chuyển, Mục Trần cũng vừa trao đổi với Cửu U về lôi kiếp. Đáp lại, Cửu U cũng nói cho Mục Trần biết về khắc thần lôi kiếp sắp tới mình phải đối mặt. Chẳng bao lâu sau, Mục Trần rốt cuộc cũng dừng lại. Tại đỉnh núi, Mục Trần lấy ra thủy tinh cầu chứa tinh huyết Bắc Minh Long Côn vàng óng và nói: "Chúng ta bắt đầu chưa?" Đáp lại, Cửu U gật đầu, thân hình uyển chuyển của nàng hiện ra. Bàn tay nàng khẽ vung lên, hàng loạt đạo ánh sáng màu vàng giống như hư ảnh một con cá heo từ bàn tay Cửu U bay lên trời cao. Nó cứ như là tinh tú của một con côn bằng hướng thẳng đến trời cao. Tiếp theo, Cửu U nói: "Hôm nay như thế nào đi nữa, ta cũng phải vượt qua lôi kiếp khắc thần này." Dứt lời, cô ta chậm rãi bay lên không trung, rồi hóa thành chân thân khổng lồ, đôi cánh đen phủ kín bầu trời, hót vang khiêu chiến thiên địa. Ngay lập tức, mây đen kéo đến, hắc thần lôi kiếp đáng sợ ngưng tụ, tỏa ra uy áp khiến vạn vật rung chuyển. Cửu U vỗ cánh tạo ra những cơn lốc hắc viêm nóng bỏng để đối đầu, khi tia sét đầu tiên giáng xuống lìa san phẳng những ngọn núi xung quanh. Mục Trần kinh hãi lẩm bẩm, lần lôi kiếp hắc thần này còn đáng sợ hơn cả lần ở Hắc Minh Nguyên. Thanh âm anh ấy vừa dứt thì trên cao, cuộc chiến càng lúc càng khốc liệt, hắc thần lôi đổ xuống dồn dập như muốn xóa sổ sinh linh bên dưới. Cửu U dù chống trả quyết liệt nhưng dần lộ ra sơ hở. Sau đó, một cột lôi đình xuyên thủng phòng ngự, đánh văng nó xuống nghìn trượng. Trước tình cảnh thê thảm đó, từ trong cơ thể Cửu U tước bay ra một chiếc lông vũ màu ám lục khổng lồ, che chắn và hấp thụ toàn bộ xung kích của lôi điện. Tuy nhiên, chiếc lông vũ lạ lẫm kia cũng không trụ được lâu trước sự phẫn nộ của tiên kiếp và sớm bị đánh thành tro bụi. Giữa thời khắc sinh tử, Mục Trần phát hiện từng tia lửa bất tử hỏa bắt đầu xuất hiện, giúp cơ thể Cửu U phục hồi với tốc độ thần kỳ. Nhìn nó, Mục Trần kinh ngạc thốt lên nói: "Đó là bất tử hỏa sao?" Lời vừa dứt, trên trời cao, lôi điện giờ đây đã hóa thành một con rồng khủng bố, to gấp chục lần con chim tước. Sau đó, nó liền gầm lên rồi há cái miệng lớn phóng thẳng về phía Cửu U. Rất nhanh, một cuộc chiến kinh người diễn ra. Từ trên miệng con rồng khổng lồ, từng cột hỏa diễm kinh người không ngừng phun về phía Cửu U, khiến con chim tước phải không ngừng tránh né. Thế nhưng, nó cũng rất nhanh phản công, hai người giao chiến vô cùng kịch liệt. Giữa không trung, từng tiếng nổ bạo phát, hỏa diễm bay đầy trời. Ở phía dưới, chứng kiến cuộc chiến kinh khủng đó, Mục Trần cũng phải hoảng sợ. Tuy nhiên, đứng trước sức mạnh kinh khủng của con rồng kia, Cửu U đã có chút yếu thế. Nhất thời, xung quanh nó từng sợi xích khổng lồ đã phóng xuống giam cầm nó lại. Giờ khắc ấy, chỉ thấy Cửu U đang không ngừng cất lên tiếng hót vang trời, muốn tìm cách thoát ra, thế nhưng nó vẫn là thất bại. Cuối cùng, thân hình của nó vẫn bị những sợi xích khổng lồ khóa chặt. Dần dần, Cửu U cũng chìm vào cơn mê man. Thế nhưng đúng lúc này, trong thần thức của nó, một hư ảnh giống Cửu U ý đúc lại hiện ra, thanh âm của nó vang lên nói: "Biết vì sao ngươi độ kiếp thất bại không? Liên kết huyết mạch với loài người chính là gánh nặng của ngươi. Huyết mạch không tinh thuần sẽ dẫn tới việc ngươi diệt vong trong kiếp nạn. Giờ ngươi có đau đớn đến đâu, hắn cũng không thể giúp được ngươi. Hãy cắt đứt liên kết huyết mạch với hắn, nếu không, ngươi sẽ không vượt qua được kiếp nạn này." Ở phía dưới, chứng kiến sự tình không ổn, không chút do dự, Mục Trần lao lên muốn ứng cứu Cửu U. Rất nhanh, trên tay ngưng tụ một nắm đấm mang sức mạnh hủy diệt, anh ấy đấm mạnh vào sợi dây xích khổng lồ muốn phá nó. Thế nhưng, như vậy vẫn là chưa đủ. Chẳng những vậy, tích tắc sau, Mục Trần đã bị cái đuôi rồng kia đập văng xuống mặt đất. Đến khi khói bụi qua đi, chỉ thấy hắn ta nằm bẹp dưới mặt đất, thân thể chằng chịt vết thương. Đúng lúc này, hào quang vạn trượng bao phủ Cửu U tước, giúp vết thương của nó khép lại thần kỳ. Trong ánh sáng chói lòa, Cửu U đột nhiên thức tỉnh năng lượng kinh người. Ngay sau đó, nó liền cất lên tiếng gầm, rồi lại một lần nữa phá tan xiềng xích đang bao phủ lấy mình, rồi bay thẳng về phía con rồng kia và cùng nó giao chiến. Chỉ trong nháy mắt, lại một cuộc chiến khốc liệt giữa hai bên diễn ra. Cuối cùng, rốt cuộc Cửu U cũng có thể đánh tan hư ảnh con rồng kia. Nhất thời, mây đen trên trời cao cũng tan đi, chỉ còn lại một con chu tước cất lên tiếng hót vang trời. Cửu U rốt cuộc cũng độ kiếp thành công, nó liền thu mình vào trong một cái kén để hoàn thành quá trình tiến hóa thành Cửu U Minh Tước. Đến đây thì hết tập 57 Đại Chúa Tể. Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết trong tập tiếp theo các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!